Bộ phim Chuyện tình dưới cây táo gai dựa theo tiểu thuyết Cùng anh ngắm hoa táo gai của tác giả Ngải Mễ. Dựa trên câu chuyện có thật diễn ra trong thời kỳ cách mạng văn hóa. Đầu thập niên 70, hưởng ứng lời kêu gọi mở trường miền quê của Mao Trạch Đông, nhiều trường đã điều các giáo viên và học sinh về nông thôn học tập. Nhớ mang đủ hành lý nhé. Chào mừng trường trung học thành phố Ba Trung. Đội trưởng Trương. Chào anh tới rồi. Các em, đây là đội trưởng Trương của thôn Tây Bình. Hoan nghênh. Đông đủ rồi thì ta đi nhé. Đây là cây anh hùng nổi tiếng ở vùng này. Tôi biết cây anh hùng này. Cây táo gai này được gọi là cây anh hùng bởi vì trong những năm kháng chiến chống Nhật, nó đã chứng kiến vô số anh hùng cách mạng, anh dũng xả thân vì nước, vì dân, khiến lòng người xúc động. Đám lính Nhật đã đến đây từ sau khi vị anh hùng kháng Nhật đầu tiên bị quân Nhật xử tử dưới gốc cây táo gai này. Có vô số chiến sĩ kháng Nhật khác cũng lần lượt hy sinh ở đây. Máu tươi của họ đã nuôi dưỡng mảnh đất dưới gốc cây này. Các em biết hoa táo gai vốn là màu trắng chứ? Nhưng cây này thì khác. Vì được nuôi dưỡng bằng máu của các liệt sĩ nên hoa của nó dần ngả sang màu đỏ. Cho đến giờ thì nó chỉ ra hoa màu đỏ. Phải, mọi người đều nói vậy. Cây táo gai này là tư liệu tuyệt vời nhất để chúng ta soạn bài về lịch sử cách mạng. Chào mọi người đi. Mỗi nhà 2 học sinh. Vâng. Chúng ta sẽ ở nhà các bác nông dân này, mỗi nhà 2 người. Nhớ nhé, không được trở thành gánh nặng cho chủ nhà đâu đấy. 2 em ở một nhà. 2 em. Thầy giáo thì ở riêng một nhà. Vẫn còn 1 người ở nhà bác nhé. Cảm ơn đội trưởng. Tới rồi. Về rồi à? Con bé tên là Tịnh Thu. Cháu chào bác. Hoan Hoan, chào cô Tịnh đi. Cô Tịnh, vào nhà đi.
Trường Phương nhà bác đang học ở trên tỉnh. Nó không về nên cháu cứ ở phòng nó nhé. Thôi nào con bé này. Đây là con cả của bác và vợ của nó. Đây là Hoan Hoan. Đây là Hoan Hoan. Đây là con gái bác, Trường Phương. Đây là Trường Phương. Con trai thứ của bác, Trường Lâm. Bố bảo nhà có khách nên gọi con về gánh nước. Đây là Tịnh Thu, sẽ ở nhà chúng ta. Người ta là học sinh trung học ở thành phố về. Con phải cố học hỏi đấy. Vâng. Bác ơi, cháu phụ bác nấu cơm nhé. Được. Đẹp quá. Dây buộc tóc ở thành phố đương nhiên là phải đẹp rồi. Chú ba cũng ở thành phố. Hoan Hoan, gọi chú ba về ăn cơm đi. Dẫn cả cô Tịnh đi cùng nữa. Vâng. Chú ba của cháu ở đâu? Ở đội thăm dò địa chất. Đi dọc theo con đường, những cơn gió mát không ngừng thổi. Dưới gốc cây táo gai cao lớn, làm rối làn tóc của anh công nhân trẻ và anh chàng thợ rèn. Ôi cây táo gai thân yêu, nở đầy hoa màu trắng. Cây táo gai yêu dấu của chúng ta, tại sao ngươi lại bi thương? Em là nhà văn từ thành phố về đây à? Em không phải là nhà văn, mà là học sinh trường Ba Trung. Em đến tìm hiểu về lịch sử làng để giúp thầy biên soạn giáo trình. Em muốn viết về cây táo gai đúng không? Sao anh biết? Anh đoán thôi. Cho cháu này. Cho em này. Anh cho con bé đi. Không phải trẻ con thì không được ăn kẹo sao? Không phải trẻ con thì không được ăn kẹo sao? Bài các anh hát lúc nãy hay thật đấy. Đó là bài Cây táo gai của Nga, rất thịnh hành ở Trung Quốc vào những năm 50. Bố mẹ anh đều biết hát. Đội trưởng Trương nói cây anh hùng rất đặc biệt. Nó nở ra hoa màu đỏ. Anh từng thấy chưa? Anh mới tới đây vào mùa đông. Em muốn biết rõ vì phải đưa vào giáo trình. Em nghe được gì thì cứ viết thế. Màu hoa rất quan trọng sao? Đương nhiên rồi. Vậy thì đơn giản thôi. Chờ lúc hoa nở em ra xem là được. Khi nào hoa nở? Khoảng tháng 5, tháng 6. Nhưng tháng 4 là em đi rồi. Vậy thì em quay lại đây một chuyến. Anh sẽ đi cùng em. Sợ là sau này không có thời gian. Tịnh Thu cháu ngồi đây đi. Trường Phương, Tịnh Thu hơn con 1 tuổi. Con nên gọi là chị. Chị Tịnh Thu. Đây là anh cả. Anh cả. Đây là chị dâu cả. Chị dâu. Đây là anh hai. Anh hai. Có phải điểm danh đâu. Con không cần đứng dậy. Đây là anh ba. Anh ba.
Anh ba, anh không phải là con trai họ. Anh là Tôn Kiến Tân, ở đội thăm dò địa chất. Bác gái coi anh như con, nên gọi anh là cậu ba. Ăn cơm xong anh sẽ về đội ngủ. Em gọi tên anh cũng được, hoặc gọi là anh ba giống mọi người. Chú ba. Xới đất ra hai bên. Khi cuốc thì phải giữ chặt cán cuốc. Cầm lỏng sẽ bị chai tay. Cởi cúc cho chú ba đi. Em đang viết tư liệu. Em viết về cây táo gai nở hoa màu đỏ. Em viết hay lắm. Nhưng bắt em viết mấy thứ này thì đúng là phí phạm tài năng. Không đâu. Đây là đề tài giáo dục cách mạng, cần phải viết cho tốt. Em sợ mình mắc lỗi à? Nếu không mắc sai sót thì sau khi tốt nghiệp em sẽ được ở lại trường làm việc. Như vậy em có thể đỡ đần cho mẹ. Vậy thì em viết tốt về cây táo gai đi. Ít nhất là quả của nó cũng màu đỏ. Viết lách rất mỏi mắt. Đèn mờ quá là không được đâu. Sau cuộc nói chuyện này, Tôn Kiến Tân đã biến mất vài ngày. Chú ba, Hoan Hoan. Vẫn đang viết về cây táo gai à? Mấy hôm nay anh đi đâu vậy? Em tưởng anh bị điều đi rồi. Anh đi sửa máy cùng với đội. Sao anh không nói với bác gái một tiếng? Ngày nào Hoan Hoan cũng nhắc đến anh đấy. Anh đi vội nên không kịp thông báo. Bút của em bị chảy mực rồi. Đổi cũ lấy mới không? Không phải anh tặng em đâu. Anh tiết kiệm mực cho cách mạng đấy. Em có thích không? Thầy La bảo em về trường tập tiết mục, còn cổ vũ em phải thể hiện cho tốt để được ở lại trường. Mai em phải về thành phố mấy hôm. Sáng mai em đi rồi sao? Tôn Kiến Tân nói với Tịnh Thu rằng anh sẽ đợi cô trở về. Trời cao đất rộng chẳng bằng công ơn của Đảng. Chủ tịch Mao thật thân thương. Trăm ngàn cái tốt cũng không bằng xã hội chủ nghĩa. Sông sâu biển rộng không bằng tình đồng chí đậm sâu.
Tư tưởng của Chủ tịch Mao thật tiến bộ, khiến người người noi theo. Trời cao đất rộng chẳng bằng công ơn của Đảng. Chủ tịch Mao thật thân thương. Trăm ngàn cái tốt cũng không bằng xã hội chủ nghĩa. Sông sâu biển rộng không bằng tình đồng chí đậm sâu. Tư tưởng của Chủ tịch Mao thật tiến bộ, khiến người người noi theo. Đây là bài thuốc dân gian mình tìm được, cho mẹ cậu thử xem. Chỉ uống quả óc chó chưng đường thì không được đâu. Được, để mình thử xem. Bố cậu vẫn đi cải tạo ở nước ngoài à? Lâu lắm rồi không thấy thư của ông ấy. Trường mình đâu chỉ có một người theo chủ nghĩa tư bản. Sao ngày nào họ cũng mắng mẹ cậu thế? Chỉ biết ức hiếp người thật thà. Mẹ, mẹ, mẹ. Mẹ, uống nhiều thuốc giảm đau sẽ hại dạ dày đấy. Mẹ nghe nói có chính sách mới về việc giữ lại làm ở trường đấy. Cũng không biết sẽ thế nào nữa. Mẹ đừng lo, chắc sẽ không sao đâu. Còn phải thể hiện cho tốt đấy. Đi sai một bước thì sẽ mất hết cả tiền đồ đấy. Bố con chính là một tấm gương tẩy liếc. Anh vẫn luôn đợi ở đây à? Anh sợ em không quay lại nữa, cũng sợ em gặp tai nạn. Chủ tịch Mao đã dạy, xuân phải giữ ấm, thu phải giữ mát. Chủ tịch Mao đã nói câu này ư? Có lẽ là Lenin nói. Nhà này chắc là có cơm ăn đấy. Có khi còn có thịt nữa. Đồng chí, đồng chí, tôi thuộc đội thăm dò địa chất. Tôi có giấy chứng nhận, phiếu ăn và tiền nữa. Em có thuộc đội địa chất đâu. Không thể lừa người nông dân được. Vậy chỉ cần nói em là người nhà thôi.
Để tôi làm cho. Thịt này, ăn đi. Ai dạy anh nấu cơm thế? Mẹ anh. Mọi người nói nhà anh là cán bộ cấp cao. Mẹ anh theo chủ nghĩa tư bản, 4 năm trước bà đã nhảy lầu tự sát. Lúc còn sống, mẹ anh rất thích làm đẹp. Trước khi tự sát, bà còn rửa mặt, chải đầu, thay quần áo sạch. Cuối cùng khi nhảy lầu thì mặt bị biến dạng. Có lẽ là số mệnh rồi. Trước khi kết thúc đợt đi học, Tịnh Thu nghe được tin Tôn Kiến Tân đã có vị hôn thê. Sao em lại không vui? Nghe nói em sắp đi nên anh mua kẹo đường cho em. Tiền mua kẹo đường và tiền mua bút em sẽ trả lại hết cho anh. Lấy tiền chữa bệnh cho mẹ em đi. Lương của anh cao lắm. Chút tiền này chẳng đáng là bao. Với em thì nó là số tiền không nhỏ. Bố em không phải là quan chức cấp cao. Tiền này coi như anh cho em vay. Đợi em đi làm rồi trả anh cũng được. Người như em thì tìm được việc gì chứ? Em sẽ nhờ người mang tiền đến cho anh.
Dù sao em cũng sắp về rồi, sau này ta đừng gặp nhau nữa. Tịnh Thu, em đã cống hiến nhiều cho cách mạng giáo dục qua dự án ở nông thôn này. Chủ nhiệm Lý, em muốn tìm việc làm. Mẹ em bị bệnh, gia cảnh khó khăn. Em nhỏ nhắn thế này, rất khó tìm được việc thích hợp. Chỉ sợ em làm không nổi. Chủ tịch Mao đã dạy chúng ta, một không sợ khổ, hai không sợ chết. Nói hay lắm. Chị Tịnh Thu, em đã nói là nghỉ hè sẽ đến thăm chị mà. Cho 2 cái kem. Không, để chị trả. $100. Sao em lại cho chị tiền? Để chị không phải làm việc khổ cực. Ai đưa cho em số tiền này? Thôn Tây Bình chúng em. Ai ở thôn Tây Bình? Nhà em. Vậy chị càng không thể nhận được. Tiền này thực ra là anh ba đưa. Chị cầm đi. Anh ấy làm vậy, vị hôn thê của anh ấy sẽ không vui đâu. Vị hôn thê nào chứ? Chị nghe ai nói vậy? Mẹ em và thầy Diệp nói thế mà. Họ còn nói là đã xem ảnh của cô ấy rồi. Đó là ảnh em gái anh ấy. Anh ấy lấy ra trêu người khác thôi. Thật là... Anh ba biết chị hiểu nhầm anh ấy, nên không cho em nói với chị. Đây là tiền của anh ấy. Chị có thu nhập mà. Sao chị lại không nhận tấm lòng của anh ấy chứ? Anh ấy sợ chị bị thương khi làm việc. Vậy em về nói với anh ấy là em không tìm được chị. Có mặt. Sao em toàn đến muộn vậy? Còn chưa luyện tập đã mệt thế rồi. Em đóng tiền chưa? Còn mỗi em chưa có đồng phục thôi. Vào hàng đi. Được rồi, tiếp tục tập luyện. Giải tán. Giao bóng tốt lắm. Trường Lâm, sao anh lại đến đây? Anh chờ lâu chưa? Quả ốc chó này. Bọn em làm phong bì, mỗi cái được 1 xu. Nhà em còn nghèo hơn cả nông thôn đấy.
Ai mua kẹo đường này vậy? Anh cả nhờ bác sĩ kê toa thuốc dinh dưỡng. Mẹ anh bảo anh lên thị trấn mua đấy. Em nấu cơm cho anh nhé. Không cần đâu, anh ăn rồi. Trường Lâm, trong túi có tiền đấy. Đừng để bác gái giặt mất nhá. Anh đã thấy em chơi bóng chuyền trong trường. Cầm lấy mua đồng phục đi, đừng phá hỏng hình ảnh của đội. Anh biết em mang áo số 5. Giao bóng đẹp lắm. Hay lắm. Tốt. Cố lên. Cố lên. Tốt. Tốt. Tuyệt lắm. Đẹp. Đánh tốt lắm. Cố lên. Anh đang lén xem em tập bóng. Tịnh Thu, bóng đâu? Nhanh lên Tịnh Thu. Đừng để thầy của em nhìn thấy anh. Yên tâm, anh đi ngay đây. Tịnh Thu, em mặc đồng phục trông rất xinh. Chị, có một anh bảo em đưa cho chị cái này. Anh ấy còn cho em quả táo gai nữa. Sau đó máy kéo đưa anh ấy đi rồi. Có phải anh ấy mặc chiếc áo khoác màu xanh không? Anh ấy cao cao, đi đôi giày to. Em đừng nói với mẹ đấy. Tại sao hả? Đừng hỏi nhiều. Em có muốn ăn vịt muối không? Sao con không bật đèn? Quả táo gai ở đâu ra vậy? Trường Phương ở thôn Tây Bình mang đến ạ. Từ lúc đó, Tôn Kiến Tân làm tăng ca cùng với đội, để có thời gian lén đi gặp Tịnh Thu. Việc này cứ tiếp diễn cho đến mùa hè năm sau.
Ngày này năm ngoái là lần đầu anh gặp em. Trong lòng anh nghĩ, sao cô gái này trông u sầu thế? Từ nhỏ em đã như vậy rồi. Vì gia đình em nghèo quá à? Bố em là phe cánh hữu. Ông đang phải cải tạo ở nước ngoài. Mẹ em thì ốm yếu. Em mà về quê thì sẽ chẳng có ai chăm sóc gia đình. Chưa biết chừng chính sách lại thay đổi. Lúc đó em muốn về quê cũng chẳng có chỗ mà về đâu. Anh lại nói bừa rồi. Anh không nói bừa đâu. Đến bố anh cũng đi làm lại rồi. Ông bảo em trai anh gửi thư gọi anh về thành phố. Còn nói cả nhà muốn anh đi xem mặt. Anh lại muốn nuốt lời à? Làm gì có. Anh sẽ không phản bội em đâu. Có lẽ trước đây em chưa từng yêu, nên em không tin trên đời có tình yêu vĩnh hằng. Đợi khi yêu rồi em sẽ biết, trên đời này có một người thà chết chứ không phản bội em. Em có lạnh không? Hay là chúng ta về nhé? Anh cũng khoác chung đi. Hình như khoác vào cũng như không. Giờ còn lạnh không? Hết lạnh rồi. Em vẫn còn 1 năm thử việc. Vậy anh sẽ chờ em 1 năm lẻ 1 tháng nữa. Mẹ em không cho em yêu đương trước 25 tuổi. Vậy anh sẽ chờ đến lúc em 25 tuổi. Nếu đến 25 vẫn chưa được thì sao? Thì anh sẽ chờ em suốt đời. Chị đã đi đâu vậy? Mẹ đi tìm chị nên bị vấp ngã đấy. Chị nói là sang nhà chị Trung Bình mượn sách mà. Mẹ đã sang nhà Trung Bình. Có người ở thôn Tây Bình đến thăm con. Nam hay nữ? Nữ ạ. Chúng con đã nói chuyện bên bờ sông một lúc. Con đã hứa với mẹ là sẽ thể hiện tốt. Sắp có quyết định về việc giữ con ở lại làm tại trường rồi. Có rất nhiều người đang ganh ghét. Ở thời khắc quan trọng mà xảy ra vấn đề thì đừng nói là mất việc. Con sẽ mãi mãi không ngóc đầu lên được. Vết đen đó sẽ theo con suốt đời. Mẹ nghe nói bố con sắp về rồi. Bố sắp về sao? Bố sắp về ạ? Các con đừng nói với ai nhé. Coi chừng hỏng hết việc. Nhớ chưa?
Từ nay về sau, buổi tối không được ra ngoài. Cậu đang yêu phải không? Yêu gì chứ? Cậu dạy mình cách đánh cá vàng đi. Cá vàng ư? Thế ngư dân của cậu đâu? Thanh niên trí thức tới nông thôn để tiếp nhận tái giáo dục là rất cần thiết. Mao Chủ tịch của chúng ta đã dạy rằng nông thôn là một chân trời rộng lớn để con người tạo dựng sự nghiệp. Đợt này chắc chắn có tên mình. Xem ra mình phải làm nông dân cả đời rồi. Chưa biết chừng chính sách sẽ thay đổi. Lúc đó cậu có muốn về nông thôn cũng không được. Bây giờ cậu nói chuyện sâu sắc quá nhỉ. Yêu thật rồi chứ gì. Cậu nói bừa gì thế? Chăm chỉ vào nhé. Chịu khó tiếp nhận giáo dục của vùng nông thôn. Con biết chưa? Con biết rồi mà. Đừng có như ở nhà nhí nhố là không được đâu. Rõ chưa? Con biết rồi mà. Mẹ khóc gì chứ? Có ai khóc như mẹ đâu. Tự chăm sóc mình nhé. Được rồi mẹ, con lên xe đây. Này, nhìn kìa. Cái người đứng gần xe tải ấy. Cậu ấy học ban 2, bọn mình đi chung xe. Ở đâu? Ở đuôi xe tải ấy. Lên nào. Tịnh Thu tốt nghiệp, cuối cùng nhà trường cũng giữ cô lại làm giáo viên. Lần này được giữ lại trường, em nên cảm ơn chính sách của Đảng. Vấn đề của bố mẹ em là của riêng bố mẹ. Em là đứa trẻ ngoan, có thể đào tạo được, phải thể hiện tốt lập trường chính trị. Một năm thử việc sẽ là khảo nghiệm cho em. Hy vọng em đừng phụ niềm tin của Đảng. Em sẽ cố gắng làm việc, đền ơn giáo dục của Đảng. Đợt nghỉ hè này, em đã chủ động xin đi sửa chữa sân bóng rổ. Tốt lắm. Sao trường lại bắt em làm việc này? Em không làm nổi đâu. Em tình nguyện đi làm mà. Thôi để người khác kéo đi. Em kéo thêm lần cuối thôi. Đừng để người khác thấy chúng ta đi cùng nhau. Em đang thử việc, còn phải chịu sự thử thách. Anh biết, nên anh chờ lúc không có ai mới qua nói chuyện với em. Đang là giờ nghỉ trưa, em trốn việc đi. Có được không? Sửa sân bóng chứ có phải sửa chiến hào đâu. Anh dẫn em ra sông nhé. Ở đó không có ai. Cho em này. Em không biết bơi.
Chủ tịch Mao đã dạy rằng phải rèn luyện trong sóng to gió lớn. Tôn Kiến Tân nói đồng chí Tịch Thu đã vất vả nhiều ngày nên thư giãn một lát. Anh lại nói linh tinh rồi. Xấu quá, làm sao mặc được. Xấu đâu mà xấu. Mọi người toàn mặc nó để bơi. Nếu không sao các cửa hàng lại bán chứ. Em không muốn mặc nó. Phòng thay đồ dựng xong rồi. Xuống đây đi. Em mặc như thế à? Xuống đây. Sao em còn đứng đấy? Sao em không gọi anh dậy? Anh đang ngủ ngon. Em gọi anh dậy làm gì? Anh không muốn lúc gặp em lại lăn ra ngủ. Gần đây chẳng hiểu sao anh hay đột nhiên thấy buồn ngủ. Anh thường xuyên phải tăng ca. Chắc là mệt quá. Em làm đấy à? Đây là con thứ ba. Hai con trước xấu lắm.
để chị mở cửa. Không có ai thấy anh cả. Mẹ em đi rồi anh mới dám vào. Sớm thế này chắc anh đã đến từ tối qua. Nào, lại ăn sáng đi. Anh ấy là bạn chị. Các em đừng nói với mẹ nhé. Anh là người lần trước cho em quả táo gai. Này, em giữ bí mật tốt lắm. Sao em lại bị bỏng như vậy? Sao anh biết chân em bị bỏng? Hôm qua anh núp ở ngoài nhìn em nửa ngày trời. Dù em là người sắt thì chân cũng bị xi măng và đá vôi làm bỏng thôi. Đi đôi bốt nhựa đẹp thế này, người khác sẽ nhìn em thế nào chứ? Nếu em không mang chúng, anh sẽ dẫm lên xi măng và đá vôi, để chân của anh cũng bị bỏng. Được rồi, em nhất định sẽ mang. Anh mang xe đạp làm gì? Anh đưa em đi bệnh viện. Đi luôn bây giờ. Chân em đã bị viêm rồi. Em không đi. Từ nhỏ em đã sợ bệnh viện, sợ xét nghiệm máu, sợ bác sĩ, và sợ nhất là tiêm. Đi đi, sẽ không bị tiêm đâu. Em không đi đâu, nhỡ ai đó thấy thì sao? Đi bệnh viện quân đội, ở đó rất vắng, sẽ không dễ gặp người quen. Đi bệnh viện gì em cũng không đi. Đi đi, nghe lời nào. Em không đi. Rốt cuộc em có đi không? Không đi. Anh điên à? Giờ em chịu đi chưa? Sau này anh đừng làm thế nữa, dọa em hết hồn. Được, anh sẽ ngoan ngoãn nghe lời em. Tay anh không sao chứ? Không sao, chảy hơi nhiều máu thôi. Y tá bảo máu anh khó đông. Có cần kiểm tra lại không? Không cần. Chảy nhiều máu chứng tỏ sức khỏe tốt. Em ngồi đằng trước đi. Thế này thì không ai nhận ra em nữa.
Quen nhau hơn 1 năm, em vẫn chưa hề gọi tên anh. Em gọi anh là gì? Em cũng không biết nên gọi anh thế nào. Không giống người khác gọi là được. Vậy em sẽ gọi anh là gì? Sau này hãy nói. Cậu lau mặt đi cho tỉnh táo. Tay cậu bị sao thế? Không sao ạ. Nói như vậy, quả óc chó, kẹo đường, quả táo gai, còn cả đồng phục thể dục, bốt nhựa, đều là do đồng chí Tôn đây tặng hả? Dì, dì cứ gọi cháu là Tiểu Tôn thôi, đừng gọi tôi là dì. Gọi tôi là cô giáo Trương. Vâng, cô Trương. Hai đứa ra ngoài đi. Cô Trương, cô là thành phần trí thức. Ta có thể để Tịnh Thu ngồi xuống nói chuyện không? Vậy cháu cũng đứng. Ngồi xuống đi. Cô Trương, cô nói đi, cháu nghe đây ạ. Tôi không phản đối tự do yêu đương, nhưng tôi không cho phép Tịnh Thu yêu sớm. Chồng tôi theo phe cánh hữu. Tôi cũng đang lao động cải tạo trong trường. Gia đình chúng tôi không có tương lai. Cô Trương, có lẽ chúng ta có lý giải khác nhau về tương lai. Đương nhiên rồi. Tịnh Thu đang trong giai đoạn thử việc. Trường có thể đuổi nó bất cứ lúc nào. Tôi đã nghe tin đồn về hai đứa rồi. Đều tại cháu ạ. Nếu cậu thực sự yêu nó, thì cũng chẳng ngại không gặp nhau 1-2 năm đâu. Xuất thân của cậu tốt, nên có lẽ cậu không hiểu gia đình chúng tôi. Không, cháu hiểu mà. Vậy, mục tiêu của chúng ta đã thống nhất rồi. Vâng, vâng ạ. Trước khi cô ấy được nhận, cháu sẽ không đến tìm cô ấy. Sau khi được nhận, nếu phạm lỗi, thì trường có thể đuổi nó bất cứ lúc nào. Vâng, không thể để Tịnh Thu phạm lỗi. Vậy thì tốt. Tôi mong cậu giữ lời hứa. Đừng hủy hoại tương lai của Tịnh Thu. Cô cứ yên tâm, cô Trương. Cháu có thể chờ bao lâu cũng được. Hai đứa còn trẻ, còn rất nhiều thời gian. Vâng, đúng vậy ạ. Được rồi. Ta đã nói rõ mọi việc. Vâng, nói rõ rồi ạ. Cô Trương, trước khi về, cháu xin cô một điều được không? Cháu muốn băng bó lại vết thương cho Tịnh Thu. Nhà chúng tôi chật. Tôi chẳng biết tránh đi đâu. Không cần đâu ạ.
Hai con đứng ngoài này nhé. Mẹ có chuyện cần nói với chị các con. Chân con đỡ chưa? Đỡ rồi ạ. Mẹ hỏi con một câu. Con phải nói thật với mẹ. Cậu ta đã ôm con bao giờ chưa? Vậy còn hôn thì sao? Lúc đi với con, cậu ta có đứng đắn không? Cậu ta có sờ hay nắn bậy bạ không? Mẹ, sao mẹ ăn nói khó nghe thế? Trả lời đi. Rốt cuộc có hay không? Mẹ hỏi cái này làm gì? Con không cần biết. Cứ trả lời mẹ đi. Rốt cuộc có hay không? Không ạ. Con lại đây. Mẹ sờ mũi con làm gì vậy? Mẹ học cách của bà nội con. Xem con có còn như trước không? Con đã nói là không có gì mà. Vậy thì tốt. Anh ấy đã nói sẽ chờ con suốt đời. Lời dễ dàng nói ra là không đáng tin nhất. Người dám nói từ suốt đời có thể chỉ là hứng chí nhất thời. Giữ đúng lời hứa, Tôn Kiến Tân không đến gặp Tịnh Thu nữa. Rồi một hôm, Trường Phương báo với Tịnh Thu rằng Tôn Kiến Tân đang nằm viện. Cảm ơn. Có người tìm cậu. Sao em lại đến đây? Cả tháng trời không nghe tin anh, em lo chết đi được. Sau đó Trường Phương nói anh đã nhập viện. Rốt cuộc anh bị bệnh gì? Chỉ là kiểm tra sức khỏe định kỳ thôi. Ở đây vài ngày là bình thường. Nếu là kiểm tra bình thường, sao anh không nói với em? Anh sợ em sẽ lo lắng. Bệnh lý học. Anh đừng giấu em. Rốt cuộc anh bị bệnh gì? Em nghe nói anh bị bệnh gì? Trường Phương nói anh bị bệnh máu trắng. Bệnh máu trắng máu đen gì chứ? Anh chỉ bị cảm, sốt nhẹ, sức đề kháng yếu. Có lẽ là do tăng ca quá mệt. Trường Phương chẳng biết gì cả. Nếu anh bị bệnh máu trắng thật thì bệnh viện này cũng không chữa nổi. Không tin thì anh dẫn em đi hỏi bác sĩ. Đi luôn bây giờ. Đi hỏi là biết ngay thôi. Không cần đâu. Em tin anh. Em nghỉ phép đến tìm anh à? Em xin nghỉ 3 ngày để đến thăm anh. Sao lại thế? Nhớ mẹ em biết thì sao? Anh vừa mới hứa với bà ấy. Em nói dối mẹ là đi lao động nông trại do trường tổ chức. Mẹ tin rồi. Vậy em nói với hiệu trưởng thế nào? Thầy La không biết. Cùng lắm em sẽ viết kiểm điểm. Em không lo được nhiều thế. Em trẻ con quá. Việc này sẽ ảnh hưởng đến tương lai của em. Anh đã nói rồi mà. Anh chỉ đi kiểm tra sức khỏe, không phải bệnh máu trắng. Em về ngay đi. Em không về. Em muốn ở bên anh. Đây là bệnh viện, đâu thể nói ở là ở. Hơn nữa, tối nay em sẽ ở đâu? Hành lang có ghế mà. Em làm loạn quá. Em làm loạn đấy. Anh hay nói em nhát gan, sợ phạm lỗi mà. Lần này em không sợ gì cả. Bệnh viện quy định không được thăm ban đêm. Người nhà hãy về đi. Xin hãy tôn trọng quy định của bệnh viện. Mời về cho. Nói cô đấy. Đi về đi. Mai lại tới. Bệnh viện quy định không được thăm ban đêm. Người nhà hãy về đi. Xin hãy tôn trọng quy định của bệnh viện.
Bệnh viện quy định không được thăm ban đêm. Người nhà hãy về đi. Chị kia, mau về đi. Có ai không? Làm gì thế? Sao người nhà vẫn còn ở đây? Bệnh viện quy định không được thăm ban đêm. Giường số mấy? Số 7. Mau về ngủ đi. Nữ đồng chí này, cô về đi. Chủ tịch Mao dạy rằng có sai thì nên sửa. Chúng tôi ngồi một lát rồi về ngay. Một lát cũng không được. Tôi sẽ tiễn cô về. Đi, thêm một lát thôi. Tôi đã nói rồi, đây là quy định của bệnh viện. Đi nào. Mai lại tới, mai lại tới. Anh về ngủ đi. Đồng chí, tôi từ rất xa tới. Để tôi ở lại thêm một lát đi. Xa mấy cũng kệ, nhiều người còn xa hơn cô. Về đi, đi ngủ ngay. Chúng tôi sẽ giữ im lặng. Cũng không được, về đi. Tôi tiễn cô về. Đồng chí, tôi cầu xin chị đấy, cho tôi ở lại một lát thôi. Tôi sẽ không làm ồn nữa, được không? Không được, đây là quy định của bệnh viện. Mọi người đều phải tuân thủ. Mai đến cũng thế mà, đúng không? Mai lại đến nhé. Bộ phim được thuyết minh bởi adm820a.gmail.com.
Sao anh lại đưa em đi dạo phố, mua bàn chải xà phòng cho em? Anh đã nhờ y tá Cao tìm ký túc xá rồi. Tối nay em phải ngủ trên giường. Mua áo mới cho em nhé. Em nói cây táo gai nở hoa màu đỏ, có lẽ giống màu này. Màu này tươi quá. Không đâu, em mặc lên sẽ rất đẹp. Đừng chỉ mặc mỗi màu xanh, nhìn ai cũng như nhau. Anh nói đẹp là được rồi. Em sẽ nhờ Ngụy Hồng may giúp. Nhà cô ấy có may không? Em muốn đi xem cây táo gai không? Bây giờ chưa nở hoa mà. Lại xa nữa, để lần sau nhé. E rằng sau này chẳng còn cơ hội nữa. Ai nói thế? Sau này còn nhiều cơ hội mà. Đồng chí Nam ngồi sát vào một chút. Gần thêm chút nữa. Đồng chí Nữ ngồi gần lại một chút. Đồng chí Nam ngồi thẳng lên. Đồng chí Nữ cũng vậy. Không cần phải ngại. Đây là tình bạn giữa giai cấp vô sản. Bốn biển đều là bạn bè. Được rồi, tốt lắm. Đây là dấu ấn anh dành cho em. Sau này dù anh ở đâu, chỉ cần nghe thấy tên em, anh cũng sẽ mang theo vết sẹo này về. Anh nghĩ em nên may kiểu áo nào thì đẹp, kiểu nào cũng được. Em mặc kiểu nào cũng đẹp. Vậy về em sẽ may luôn rồi mặc cho anh xem. Được. Đợi khi cây táo gai nở hoa, em sẽ mặc chiếc áo đỏ này đi ngắm cùng anh. Nếu hoa màu đỏ thì xem nó có giống màu áo không? Được. Tới lúc đó hai chúng ta cùng đi. Anh xin phép bác sĩ rồi. Tối nay anh ở lại đây được không? Thôi vậy, anh về phòng bệnh thì hơn. Không, anh ở lại đi. Giường nhỏ thế này làm sao nằm được? Lần này ta đổi vị trí nhé. Em ngủ giường, anh ngủ ghế. Không được. Anh ngủ giường, em ngồi ghế. Hay là cả hai ta đều không ngồi ghế, được không? Anh sẽ đi đun nước cho em rửa chân. Anh mua chậu ở đâu thế? Cửa hàng trong bệnh viện. Cửa hàng đó ở đâu? Ra cửa rẽ trái là đến. Anh đi lâu thế? Nào, ngâm chân đi. Anh làm ảo thuật cho em xem nhé. Nhắm mắt lại. Mở mắt ra đi. Sao anh làm được như vậy?
Không được, em không thể dẫm lên hoa táo gai. Nó sẽ bẩn mất. Phải, không nên làm bẩn nó. Anh kiếm đâu ra cái chậu này vậy? Ở cửa hàng gần bệnh viện. Họ đóng cửa rồi, anh năn nỉ mãi mới được đấy. Đây chắc là quả táo gai. Đẹp quá. Anh biết em sẽ thích mà. Nào, ngâm chân đi. Hết đau rồi chứ? Hết từ lâu rồi. Thật hạnh phúc khi được gặp anh. Em ngủ đi, anh sẽ ngồi bên cạnh em. Em không muốn anh ngồi như vậy. Em muốn anh cùng nằm lên đây. Anh chỉ cần ngắm em thế này cả cuộc đời. Trước khi đến đây, em đã quyết định rồi. Anh muốn thế nào em cũng chiều. Anh nằm cạnh em đi.
Trong sách viết nam nữ nằm chung với nhau sẽ mang thai. Anh sợ em mang thai à? Sau này em sẽ mang thai, em sẽ có con, em sẽ làm mẹ, rồi làm bà. Em sẽ có rất nhiều con cháu. Vậy còn anh? Em còn sống thì anh sẽ sống. Nếu em chết thì anh sẽ thực sự chết đi. Em hiểu không?
Huy Hồng, cậu về thăm gia đình à? Nhà cậu không có ai chứ? Đi vắng cả rồi. Cậu sao thế? Có chuyện gì vậy? Mình có thai rồi. Nếu anh ta dám thừa nhận thì mình sẽ sinh đứa trẻ này. Dù sao mình cũng định cưới anh ta. Nhưng anh ta trốn rồi. Còn bảo không phải là của anh ta. Anh ta là ai? Còn ai nữa? Tên khốn học ban 2. Vậy làm sao đây? Bỏ thôi. Bỏ cái gì? Phá thai. Cậu không biết cái này à? Không thể làm ở bệnh viện thành phố. Nhỡ có người mách mẹ mình. Phải đến bệnh viện tỉnh. Ở đó không ai quen mình. Mình còn phải lấy giấy cho phép. Cậu đi cùng mình nhé. Mình phải uốn tóc để trông già hơn. Đàn ông, cậu không thể để họ được như ý. Cậu đừng ngốc như mình. Ý cậu là gì? Cậu không biết thật hay là giả thế? Chính là hai người nằm chung giường. Nằm chung một giường ư? Người mà cậu tặng cá vàng, cậu để anh ta được như ý rồi sao? Mình nghe nói anh ấy bị bệnh. Bệnh gì chứ? Toàn là giả vờ, để cậu mềm lòng thôi. Cái gã ở ban 2 còn bảo tớ là hắn bị ung thư. Ai mà tin chứ? Đàn ông ấy à? Những ân cần trước đó đều là giả. Chỉ để được như ý thôi. Có được rồi thì sẽ thay lòng. Cậu phải tin lời mình nói. Phải rút kinh nghiệm từ sai lầm của mình. Không tin thì cậu tìm anh ta đi. Chắc chắn anh ta đã bỏ trốn rồi. Đồng chí, cho hỏi Tôn Kiến Tân đâu ạ? Hôm qua đã xuất viện rồi. Cô là đồng chí đến đây hôm nọ mà. Tôi họ Cao. Tiểu Tôn nhờ tôi đưa cho cô cái này. Anh ấy có nhắn lại gì không? Không. Rốt cuộc anh ấy bị bệnh gì? Đội địa chất đưa vào khám định kỳ. Không phải là bệnh máu trắng à? Bệnh máu trắng ư? Không thể nào. Bệnh viện này không chữa được bệnh đó. Này đồng chí, đồ của cô. Tặng chị đây. Cậu ấy đã tặng tôi cái chậu khác rồi. Cậu ấy nói cô nhất định phải mang cái này về. Cảm ơn chị. Cứ như vậy, Tôn Kiến Tân biến mất. Tịnh Thu không nghe được tin gì của anh. Cuối cùng, cô cũng ngừng tìm kiếm. Phòng phẫu thuật, làm ơn giữ im lặng. Cô bị bệnh gì thế? Không phải cháu. Không phải cô thì là ai? Người nhà đâu?
Mẹ, phẫu thuật thành công không? Nhìn đầu tóc con kìa, trông như tổ quạ vậy. Con tưởng như thế thì người ta sẽ không nhận ra sao? Ngồi xuống đi. Con biết không, gia cảnh nhà mình không tốt. Lỡ chuyện này đồn ra ngoài thì con sẽ phải ở nông thôn cả đời đấy. Vậy thì sao chứ? Có gì to tát đâu. Chưa biết chừng chính sách sẽ thay đổi. Con nói gì? Nói lại xem nào. Con nói ở đó cả đời thì có sao? Mẹ nuôi con uổng công rồi. Được, con về nông thôn mà ở đi. Mẹ mặc kệ con đấy. Đau chết đi được. Cả đời này mình cũng không mang thai nữa. Vậy liệu mình có mang thai không? Đương nhiên. Một lần là dính ngay. Ý cậu là sao? Chẳng phải cậu để anh ta được như ý rồi sao? Rốt cuộc là có hay không? Cậu kể chuyện tối hôm đó cho mình nghe đi. Kể chi tiết vào. Thế thôi à? Chỉ nắm tay thôi ư? Không cởi quần áo à? Không. Cậu không lừa mình chứ? Vậy đâu phải là thành công. Thế gọi là chưa làm gì cả. Cậu ngốc quá. Theo mình thấy, cái người mà cậu tặng cá vàng đúng là người đàn ông tốt. Anh ấy yêu cậu thật lòng. Lần trước nói chuyện với hai đứa, chẳng phải đã nói rõ rồi sao? Không được gặp nhau trước khi còn hết hạn thử việc. Hai đứa đã hứa rồi. Tại sao còn làm như vậy? Con làm vậy không sợ bị trường đuổi học à? Con buộc phải đi tìm anh ấy. Con còn nhỏ tuổi, có việc gì bắt buộc phải làm chứ? Con nói đi. Rốt cuộc đã có chuyện gì? Tại sao phải đi tìm cậu ta? Có thể anh ấy bị bệnh máu trắng. Bệnh máu trắng ư? Chẩn đoán chắc rồi à? Con không rõ, con nghe Trường Phương nói. Hồi trẻ, mẹ cũng si tình như thế, nên mới lấy bố con.
Tịnh Thu. Cô Tịnh. Tịnh Thu, sao cháu lại đến đây? Cháu gầy hơn rồi. Vào đây. Cháu ăn cơm chưa? Ngồi đi. Lấy thêm bát đũa ra. Ngồi đây. Chị Tịnh Thu, chị đến tìm anh ba à? Tội nghiệp thằng bé. Sao lại mắc căn bệnh đó chứ? Nhà em cũng không gặp anh ấy mấy tháng rồi. Đi hỏi đội địa chất xem sao. Có lẽ nó không sao. Lâu lắm không gặp cậu ấy rồi. Nghe nói cậu ấy bị bệnh. Có phải là bệnh máu trắng không? Năm ngoái hình như cũng có người trong đội chết vì bệnh này. Nhưng chắc cậu ấy không bị. Cậu ấy khỏe như thế, ngày nào cũng tắm nước lạnh. Hình như cậu ấy từng lấy một mẫu khoáng sản, bảo là mang lên tỉnh làm thí nghiệm, vì không muốn đồng nghiệp chết không rõ nguyên nhân. Không biết việc này có liên quan đến bệnh của cậu ấy không? Đoàn kết, cảnh giác, nghiêm túc, hoạt bát. Nhanh lên, anh ấy đang đợi cô. Cô là Tịnh Thu à? Tôi là bố của Kiến Tân. Tôi biết con trai tôi vẫn đang đợi cô. Cô đến từ biệt nó đi.
Cô mau gọi anh ấy đi, nếu không sẽ không kịp mất. Gọi đi. Bình thường gọi thế nào thì giờ gọi như thế, anh ấy vẫn nghe được đấy. Em là Tịnh Thu. Em là Tịnh Thu đây. Em là Tịnh Thu. Em là Tịnh Thu đây. Em là Tịnh Thu đây. Anh đã hứa với em là mỗi khi nghe thấy tên em thì anh sẽ quay về mà. Em là Tịnh Thu đây. Em là Tịnh Thu. Anh nhìn xem, anh nói em mặc áo đỏ rất xinh mà. Em đang mặc nó đây. Em mặc nó đến thăm anh đấy. Em mặc nó đến thăm anh này. Tôn Kiến Tân qua đời, theo di nguyện, tro cốt của anh được chôn dưới gốc cây táo gai. Bố anh nói với Tịnh Thu, nó cứ muốn được chôn ở đây, nhưng nhà chúng tôi ở xa, cô chăm sóc cho nó nhé. Sau cách mạng văn hóa, Tịnh Thu đi du học. Sau đó, thôn Tây Bình và các vùng lân cận trở thành một phần của đập Tam Hiệp. Dân làng đã rời khỏi đó và cây táo gai bị nhấn chìm. Tuy nhiên, hàng năm Tịnh Thu vẫn trở lại đây để tưởng nhớ Tôn Kiến Tân. Cô tin rằng dù ở dưới nước, cây táo gai vẫn nở hoa. Anh không thể đợi em 1 năm lẻ 1 tháng. Anh không thể đợi em đến năm em 25 tuổi. Nhưng anh đã đợi em cả một đời.